Chào mừng các bạn quay trở lại với Mobile Game. Sau đây là series game máy bay chiến đấu. Chúng ta chuẩn bị vào trận. Chờ một chút đã. Chờ tiếng đọt đi. Ok. Hơi lâu, 17 giây cơ. Được quá. Rồi, chuẩn bị rồi. Sẵn sàng thôi các bạn. Rồi. Đến là 4, còn là T3 thôi. T2 này. Và nhiều chim bay quá nhỉ, có vẻ khá nguy hiểm. Bay trên trời là nhiều chim là nguy hiểm lắm đấy. Rồi chiến rồi. Thành công. 8 triệu. Được này. Được hết đạn rồi. Đâu rồi, hắn đâu rồi? Được rồi. Rồi. Nó làm xong rồi, ok. Đây. Rồi, giết nó lại. Cứ tuần hai anh em mình dám bắt nào, giết nó luôn đi. Lựa nào. Rồi, ok, được rồi. Thằng bắn này hết ạ. Thế đi. Quá là loạn. Lớn nhỉ. Giết luôn. Chết rồi, nó chết rồi. Lộ này đấy. Rồi, ok. Đã hết đạn rồi. Mình chạy nhanh rồi. Chạy nhanh hết. Rồi, chạy rồi. Nhiều chim quá nhỉ. Hết đạn. Rồi, đây rồi. Bắn chưa? Vẫn xếp lại. Ok. Thằng này. Wow, thằng kia nó đứng dẫn đầu này. Nó hết máu rồi, hết máu rồi. Đạn rồi. Các đồng đội nguy hiểm. Thằng kia đang đổ đồng đội đi. Được đó. Hết đạn rồi. Rồi, ok. Đấy. Rồi, chết lại. Lộn lại. Rồi, nó làm sao. Rồi, đây rồi. Quá, bắn mình. Chạy. Rồi. Anh à. Này luôn đi. Wow, này bay nhanh quá. Đi. Nó lộ lên. Chạy đi. Đây, nó bắn đi. Được. Wow. Nguy hiểm. Để tôi tránh bị hỏng rồi. Đưa nó lại. Ôi, cái nổ rồi, tuyệt vời. Ôi, mình cũng bị luôn này. Nhanh. Đây. Nó giết mình. Nó này. Rồi, nó nhìn rồi. Để tôi luôn. Đó.
Giết. Nó rồi. Không bắn hay hết ạ. Đây rồi. Nó đây rồi. Thằng này vừa bắn này. Thằng này bắn này. Chẳng không luôn. Chết luôn. Chết rồi. Có thằng này qua đây. Giết có đầu anh. Giết có đầu anh. Đây rồi. Mục tiêu đây rồi. Đây. Giết. Đấm đất điện. Chết đi. Nổ luôn. Chết rồi. Còn 2 rồi. Có chỉ còn 2 bạn nữa thôi. Sang đây. Đây. Thằng này vừa bắn gần nữa. Để bắn đi. Rồi ok, còn một thằng này rồi, giật luôn. Cảm thực quân ạ. Chết đi. Đây, nó đây. Không, thằng này, mình giật thằng này. Giật thằng này luôn. Đấy, tập trung giật thằng này. Chết đi. Nổ đi. Nó đã rồi. Ôi, chết. Cứu. Không sao. Ok. May quá, tí chết. Mà không giết được thằng kia để trả thù. Bực quá. Ok.